ca sĩ Rod Benson được rất nhiều người yêu thích và ca khúc này có ý nghĩa rất là đúng đối với tất cả mọi người khi một những giai điệu bằng tiếng Anh. Đó là bản nhạc mang tên Nancy Dodati My Love For You. Đây cũng chính là một bài nhạc mang tên gọi những tên đầu của